Mày phải in cái xét tuyển dụng. 6 giờ một ngày. 6 giờ một ngày nhưng mà đêm anh gọi mà không thấy đâu là Phan. Sao nó ghi ở đây là tuyển từ 8 giờ 30 đến 11 giờ. Cậu quá. Không phải đến 11 rưỡi à? Thì đã áp dụng giờ mới đâu, tháng sau mà. Ngồi được đi đâu thì xin đi làm ở nhà. Em đắp hết được cái rồi đấy. Thêm một chỗ nào? Các bạn rồi. Ở đâu không? Chị Dương đang hỏi là bao giờ được đi biển đấy nhỉ? Chị sắp đẻ rồi. Thấy lúc vô cùng. Đây rồi, trên gần đi giờ có con đường phải tắt. Đi thôi. Ờ. Thầy nó lấy một cái khăn. Mỗi đâu quay lại nhìn thấy. Không đều đuổi để lấp lại. Hai bố con đuổi nhau. Lấy lại sau. Dương thầy em thì sau vào trong cái quầy của người ta. Ừ. Đây là ông có một bê. Bút bê. Chinh quá. Không mua. Tối về sáng mãi không ngủ, bắt đầu lại ngồi rồi. Chinh quá. Chinh trời ơi. Con chị mày biết đâu, nó đi siêu thị Vinmart ở dưới Vincom ấy, nó đòi ngồi lên cái xe mà để đùn để cho nó ngồi đằng trước ấy. Mẹ, ý là ra chở nó ra chỗ kệ hàng, con nó cầm con nhét, con nó quay lại con thả, cầm, thả, không một động tác thừa. Ui cười cô chị được hết. Mẹ. Tôi không biết hôm qua con tôi học ở đâu cái câu cứu con. Hộp sữa không bóc ra, không cắm được, cũng mẹ ơi cứu con. Mẹ ơi cứu. Con chị đã sợ búp bê rồi. Hằng bây giờ chị đã sợ búp bê rồi. Cái vấn đề là em thấy có búp bê nó không đi đâu. Rộng 6 ở chỗ này.